Xin chào tất cả các bạn nhé. Thì trước đây khi mà mình còn làm cái diễn đàn kỹ thuật Việt ấy, thì một số bạn đã có hỏi là một cái biến tần mà điều khiển hai bơm thì điều khiển như nào. Thì chắc mình cũng đoán là chắc là bạn cũng muốn hỏi là về cái cách mà lập trình PLC cũng như là các cái thiết bị ngoại vi để mà điều khiển sử dụng một biến tần điều khiển cho hai cái bơm. Thì đây các bạn nhé. Thì hôm nay mình review cho các bạn. Đây là một cái dòng bơm mà nó sử dụng một cái biến tần điều khiển cho hai cái bơm. Đấy, một con inverter điều khiển hai cái bơm. Thì hai con này nó là 30 kW. Đây các bạn này. Đây là bơm sử dụng trong cái hệ thống cấp nước lạnh của hệ thống điều hòa không khí nhá. Thì đây đơn giản nó chỉ là hai cái bơm, hai cái động cơ. Đấy, hai cái động cơ này thì nó được đấu về một cái tủ điều khiển. Đấy, thế thì cái cơ chế điều khiển của nó như nào? Thì với một con bơm này nhé, thì nó thiết kế này, như cái bơm này chẳng hạn. Thì cái thiết kế của nó là nó chạy khoảng độ hơn 1000 mét khối trên một giờ với cột áp là 1,13, tức là tương đương với khoảng 11 mét. Thì cái lưu lượng của nó là 1000 mét khối trên giờ nhé. Thì đấy là chạy tối đa cả hai bơm thì được 1000 mét khối trên giờ. Và sử dụng một biến tần 30 kW để điều khiển cho hai cái động cơ 30 kW. Thế thì bên trong nó sẽ có một cái bo hoặc là một con PLC. Đấy, thế thì làm thế nào để nó điều khiển được cái biến tần này nó chạy tại mọi thời điểm thì đều tương thích cho cái tải của hệ thống. Thì trước tiên mình nói qua về cái hệ thống đấy là các cái nhánh. Đấy, thì con bơm này nó là con bơm chính là cấp cho nhiều nhánh. Thế thì mỗi một nhánh này nó tương ứng với cả một cái lưu lượng nhất định. Nhưng mà tổng các cái nhánh nó rơi vào khoảng 1000 mét khối trên giờ. Tức là khi cái bơm này nó chạy này các bạn này. Đây, khi cái bơm này nó chạy tối đa thì nó phục vụ cho hết tất cả những cái nhánh kia. Còn khi mà một trong những cái nhánh kia nó không sử dụng, hoặc là các cái van ở trên tải ấy, các cái phòng FU đấy nó đóng van lại, thì cái bơm này nó tự động nó cắt bớt tải đi. Đấy, thì về cơ bản là nó đáp ứng được mọi thời điểm, mọi cái lưu lượng. Tất nhiên nó không phải là quá nhỏ thì nó không, ví dụ như là nó chạy 1000 đúng không ạ, mét khối trên giờ mà bạn chạy có 1 mét khối trên giờ thì chắc chắn là nó sẽ không thể chạy được, vì nó sẽ có cái min và max. Nên cơ chế điều khiển của nó như này. Tức là đầu tiên nó sử dụng một con sensor áp suất. Đây các bạn này, đây là con sensor áp suất nhé. Đấy, con sensor áp suất này thì nó tương ứng với cả cái áp suất là 0 đến 43, có nghĩa là nó rơi vào khoảng độ 0 mét đến 40 mét. Và đây, cái áp suất này nó không phải là áp suất đầu đẩy, mà nó là cái delta P, tức là cái độ chênh áp suất giữa cái đầu cấp và đầu hồi, đầu hút ấy. Tức là đầu cấp và đầu hút nó chênh từ 0 đến 40 mét, tương ứng với cả 43. Thì nó sử dụng một cặp nguồn cấp vào cho con sensor này, và nó lấy một cái tín hiệu phản hồi về là từ 4 đến 20 mA, tương ứng với cả 0 đến 43. Có nghĩa là với cái giải 043 thì tương ứng với cái dòng điện chúng ta thu được về là cái dòng Y là 4 đến 20 mA. Thì chúng ta cài đặt ở cái mức nào thì nó sẽ sử dụng cái dòng tương ứng với cái cột áp. Ví dụ chúng ta cài khoảng 11 mét đúng không ạ? Thì lúc nào thì khi 11 mét thì nó sẽ xuất về cái dòng là khoảng 1/2, tức là khoảng 10 mA chẳng hạn. Nếu mà 11 mét thì khoảng 1/4, tức là khoảng 5 mA. Đấy, còn tối đa thì nó là 20 mA. Thế thì khi nó lấy được cái tín hiệu áp suất này về thì nó sẽ so sánh giữa cái áp suất đặt
với cái áp suất mà nó đang hiện tại nó đang báo về, nó so sánh, ví dụ như là khi mà cái áp suất này báo về mà nó lớn hơn áp suất đặt thì nó sẽ tự động nó giảm cái tần số xuống. Và khi mà cái áp suất nó báo về mà thấp hơn thì nó tăng tần số lên. Và khi nào thì nó nhảy từ cái bơm thứ nhất sang cái bơm thứ hai. Ví dụ mình nói là nó đang chạy ở cái biến tần ở cái bơm số 1, đúng không ạ? Thế là ở cái dòng này khi mà nó chạy full speed của biến tần, có nghĩa là mình đặt biến tần là 50Hz, nó chạy khoảng 49Hz, 48 đến 49Hz trong thời gian khoảng độ 30 giây mà vẫn không đáp ứng được, mà áp suất nó tiếp tục không đạt được, thì ngay lập tức nó sẽ đóng thẳng cái bơm đang chạy sang cái chế độ chạy trực tiếp bằng công tắc tơ. Và đang có quán tính của biến tần cộng với cả cái gọi là quán tính của nước chảy, nó sẽ đóng thẳng bypass, thì lúc này cái dòng khởi động nó sẽ không cao. Và con biến tần nó sẽ tự động, tức là con PLC nó tự động nó chuyển cái con bơm thứ hai này đóng vào con biến tần. Đấy, đóng vào con biến tần thì lúc này sẽ chạy một cái bơm là chạy trực tiếp từ công tắc tơ, còn một bơm thì nó sẽ có một cái bộ gọi xả, một bộ như kiểu khởi động mềm ấy, đằng sau cái biến tần, thì nó sẽ gọi sang con bơm thứ hai đóng vào biến tần. Đấy. Thế thì khi mà cái cột áp nó tiếp tục nó không đạt thì nó sẽ gọi, tức là tăng cái tần số lên, và con kia thì nó chạy fix rồi, tăng cái tần số lên của con bơm thứ hai lên. Thì sau khi mà cái sensor áp suất mà nó lại bắt đầu cái tải chúng ta cắt đi, thì cái áp suất này, cái cột áp nó lại tăng lên, nó tăng lên thì nó lại giảm tần số xuống. Đó là nó điều chỉnh, cái PLC nó điều chỉnh, nó giảm cái tần số của cái con bơm đang chạy biến tần xuống. Đấy là tức là cái con bơm số 2. Thế giảm đến cái mức mà tức là dưới cái mức min của biến tần, ví dụ như là min mình đặt là 20Hz đúng không ạ? Thì cái mức min nó sẽ giữ ở mức min ở cái thời gian 1 phút, 30 giây đến 1 phút, thì tùy theo chúng ta đặt, nhưng mà thường là khoảng 1 phút. Mà cái cột áp nó tiếp tục nó vẫn cao. Đấy, thì nó sẽ ngắt bỏ biến tần đi, nó ngắt bỏ cái bơm đang chạy biến tần đi, nó chuyển sang cái con bypass này, và con bypass này chuyển về công tắc tơ biến tần. Đấy, tức là nó sẽ sa thải một bơm đi và nó chuyển sang cái con bơm thứ hai. Đấy, thì cái cốt yếu ở đây nó là cái mà điều chỉnh theo cái áp suất. Bình thường thì nó hay dùng là cái sensor áp suất, nhưng mà đây mình nhắc lại với các bạn là sensor áp suất nhưng mà nó lại đo hai đường về, tức là một đường đẩy và một đường hồi, sau nó so sánh tạo ra cái difference, tức là cái delta P, tức là different pressure ấy, tức là cái độ chênh lệch áp suất giữa cái đầu hồi của bơm và đầu cấp, tức là nó sẽ duy trì là tùy vào cái lưu lượng chúng ta muốn dùng thì chúng ta sẽ đặt cái cột áp tương ứng của nó trên cái bơm này. Đấy, thì hôm nào đấy thì mình sẽ review cái tủ điều khiển của nó cho các bạn. Hôm nay thì mình nói qua về cái cơ chế điều khiển cũng như là cái nguyên lý hoạt động của cái dòng mà gọi là một biến tần điều khiển hai cái bơm, công suất là 30 kg, sử dụng sensor áp suất different. Đấy. Đấy, xin cảm ơn các bạn đã theo dõi nhé. Xin chào và hẹn gặp lại. Nếu các bạn thấy mà video nó bổ ích thì có thể là nhấn vào đăng ký kênh để mà mình ra những cái video mới, thì cái video mới đó nó sẽ cập nhật đến các bạn ngay lập tức. Đấy, xin chào các bạn.